Bộ sưu tập Smoothing Lip Tint là một dòng son đáng sở hữu của ông lớn 3CE mà các nàng cần trải nghiệm. Thiết kế của Smoothing Lip Tint khá giống dòng Velvet Lip Tint đã ra mắt trước đó, chỉ khác phần về chất liệu ở phần thân son là nhựa mở khác với thân vỏ giấy cũ. Đầu cọ được vát lõm hai bên giúp việc tô son dễ dàng hơn và son cũng bám vào môi mịn hơn. Son chứa sắc tố màu đậm đặc lì hoàn toàn vào môi, giúp giữ màu son rõ nét cùng độ mềm mịn, tươi tắn suốt cả ngày dài không gây cảm giác trơn trượt hay bí ra môi. Độ ẩm vừa đủ chế tình trạng khô môi và độ bền màu đỉnh cao từ 6 đến 8 tiếng. Sau khi trôi hết son sẽ lưu lại một lớp base màu trông khá tự nhiên. Bảng màu gồm 5 tông màu tươi tắn, trẻ trung, đậm chất mùa hè, lấy cảm hứng từ các loại hoa quả nhiệt đới, tràn đầy sức sống. Dollyfield, một màu hồng cam san hô đáng yêu. Sắc son này được đánh giá là một trong những thỏi son san hô độc đáo nhất của hãng. Vẫn là tông cam san hô quen thuộc nhưng lại được pha trộn thêm sắc hồng đào khá ấn tượng. Cũng vì vậy mà thỏi son sẽ phù hợp với mọi tông da, giúp gương mặt trông trẻ trung và bừng sáng hơn. Pressed Dry, một sắc cam tươi đáng yêu, ngọt ngào và tươi tắn cực kỳ phù hợp với mùa hè. Sắc cam vừa phải không quá chói chang được đánh giá là phù hợp với những cô nàng thích lỗi make up nhẹ nhàng, trong veo. Half a Blush, một tông đỏ hồng an toàn và phù hợp với nhiều tông da, vừa khiến cho gương mặt bừng sáng và nổi bật. Vậy nên không có gì lạ khi các tín đồ làm đẹp đã bị sắc son này thu hút ngay từ ánh nhìn đầu tiên. Shameless là một tông đỏ lạnh gợi cảm, sắc sảo và vô cùng nổi bật. Chỉ cần đánh nhẹ một lớp nhẹ nhàng là khuôn mặt đã rạng rỡ ngay cả khi không make up. Đây là một màu son rất tôn da, đặc biệt là các cô nàng sở hữu làn da sáng màu. Pinted Brick, một sắc đỏ gạch trendy nhưng tông đỏ nhiều hơn tông nâu có độ trầm vừa phải, vừa giúp tôn da vừa khiến gương mặt toát lên vẻ yêu kiều, thu hút. Nếu nàng còn e ngại về tông nâu thì đây là một lựa chọn không tồi nhé.